Bài thơ Độ. Ba tánh lầm than, lòng khổ đau, ngặt về nghiệp chướng, tự chôn sâu. Thời chưa có thế đành kiên nhẫn, nhưng vẫn không hòa, phải đợi lâu. Thánh đức nguồn ơn đáng kết đồng, thiên ân tổ phước sẽ liên thông. Huệ quang phù giúp khai tân đạo, long hồi vượt qua cuộc bể dâu. Nam Quán 1989.